Cái này là quận gì nhé? Quận Bình Thạnh không? Quận Bình Thạnh nhá, là sai gần. Cách sai gần. Đấy ngay cầu Băng Kỳ. Nếu mà tiện thì chạy đây, còn nếu mà không thì lúc nào anh trên đường đi về thì Bến Tre thì anh chạy ngược lại cho em. Đây qua chưa? Em cứ tra ở trên mạng là cà phê cà phê Cao Vân, chợ đồ cổ cà phê Cao Vân. Chạy qua đây uống cà phê ra, cả chị xem nữa này. Em cứ lấy cái yên xe được em á. Dạ hả? Đem vô luôn không? Thấy yên chưa? Thấy là chưa? Chưa thấy yên nữa hả? Chưa thấy chưa? Con này nhức răng quá rồi. Chiếc này bán ngon. Cái này cái máy chạy nhẹ lắm. Thấy rồi. Ông này siêu có con Vespa này. Không bán là từ giờ nó biết thì nó tốt. Không sao đâu. Bán mình mua nhà mà. Ngay thời điểm mà bán Vespa là mua được cái nhà. Bây giờ tiếc gì bán cái nhà mua 10 chứ mà. Đó. Rất là tương. Này toàn bộ đó là nguyên bản hết luôn. Cái ghi đông của nó vậy đâu. Ghi đông đó. Nắp xăng viên luôn. Chiếc này mua về đi uống cà phê đi. Gặp gió nó bán nó đẹp hơn. Chứ ở trong nhà hoài nó không đóng. Ra gì này. Cặp trước nó thiếu rồi. Cái đời này ra cùng đời với 66. Rút luôn đúng không? Hai rút. Cái hệ thống rút này của Basic đời đầu nó ăn rơi rồi. Nó ăn rơi rồi. Thành ra nó là một trong những cái dòng xe về cái bê tông trên và bê tông dưới. Bê tông trên vậy nè, bê tông dưới vậy nè. Thì bê tông dưới này nó hậu bộ hơi nhỏ. Ở đây nó cũng có bê tông nhỏ, nó chạy dưới này. Chạy phần dưới này. Tại bản thân thằng Nhật nó thích. Này là do ở bên Nhật nó cái đường dốc nó luôn luôn có độ dốc. Nói chung nếu mà nói về nó là thuộc dạng sát thủ. Cái này của nó là của Vespa phải không? Cái nào anh? Cái này đời cuối của nó là vậy đó. Đời cuối là gắn đầu Vespa vô. Trời ơi đâu. Cái máy này hơi hay luôn. Các người quá ta. Cái đời này nè y chang như cái đời Motobican. Y chang cái đời Motobican, cái dĩa này dĩa lớn. Tiếng Anh là phải không? Chiếc này mới là chiếc sát thủ. Cái yên xe này là sếp Tuấn làm luôn. Chiếc này là cái từ bên Nhật phải gửi về Việt Nam. Em ở đây em mới hỗ trợ trong vấn đề cho nó trở về thời gian, cho nó lùi lại thời gian là 6 năm trước. Trời như cái học này mắc cười á. Có thể trời mưa đi thì sao? Trời mưa đâu, nó có cái bình xăng của nó cho em đang tháo ra vệ sinh được rồi. Chứ còn nguyên bản của nó em có hình đây này. Cái này là tạm thời là demo trước. Demo thôi, còn nguyên bản của nó có hình đây. Con này không được hàng luôn. Con này em thấy cũng không có nữa. Đây yên xe của nó từ trước là như này đây, xong rồi tháo ra mang về anh Tuấn làm đây. Đâu nhỉ? Đây, kéo qua đây kìa. Đâu nhỉ? Đây. Qua từ đây. Đấy, yên xe của nó bị dắt đây, anh Tuấn làm lại đây, làm lại rồi. Đây con xe nguyên bản nó là xe như thế này. Thì quay ngang ra này. Đó. Các người vậy đó. Cái này là dòng nội địa của ha. Honda đó. Có 2 thì luôn đúng không? 2 thì luôn. Con này đâu rồi? Còn nữa, còn hình nữa. Chiếc này cũng dở lắm. Chiếc này hết xăng cũng chạy không được. Cũng hết xăng không chạy luôn. Đây này, cái bô của nó này em tháo hết bắt đầu từ đây nhá, là phụ tùng của nó này. Đây là đồ căn chỉnh cái buji này. Xong rồi đến đồ chơi của nó, bình ắc quy này. Đây cái nó này. Đó. Đó, rồi bắt đầu em mới tháo ra vệ sinh vị chiếc rồi này đó đó. Đó. Hôm nào chạy không đấy? Không, nó đang nằm bên Nhật. Đang bên Nhật mà. Rồi xong rồi em làm lại cái bình làm lại ống khói rồi là nó như này đây. Đó, ống khói của nó là khác người á. Ống khói khác người. Mà chiếc này về đây đầu rồi. Đau đầu. Đó là chuyên gia bên Nhật. độc lắm, đồ này độc lắm. Ngoài anh em. Đây mình kiếm cái bàn đồ đấy. Cái đông tủ. Đắt. Cái này chắc là sợ dây nó chập sợ dây nó không sợ thiệt nó không được.
Thành phố Nhật Bản. Thành phố Nhật Bản. Quá đẹp. Xe rồi. Cái triệu chiếc ở Sài Gòn có con kiếm được chiếc nào thứ hai đâu. Xe này là đúng máy thôi. Dưới này cái máy nó nhẹ lắm. Dưới này Cái 50 là mới hiếm. dạ, ổng cũng lùn dữ lắm nhưng mà cái này dữ lắm. Bán cái này đâu đều. Kim mà nó hàng mình mới Cái này nó quá đẹp. Chưa có xét nè, chưa nổi xét rồi xem. Nổi dàn chân là 7 màu. Đẹp đúng giá sẽ là anh cho mày hết 90% rồi. Nghe chắc có nhiêu đó mà đổi gì. Đổi đúng rồi. Kim mà Nè cái dàn cầm nó mới đẹp nè. rõ đẹp. Cái cầm lợn. Nó xanh dương. Giống như này mà Đúng vậy. không có tan. Đây là chiếc 89 nè. Đây là chiếc 89. Nói chung là dòng này dòng của nội địa của Nhật. Cái nét đặc điểm của cái xe này hiện giờ là nó là một trong những cái xe mà đẹp nhất ở Sài Gòn. Nói chung là đẹp nhất nhì ở Sài Gòn. Tại vì về cái độ mới của nó đó là nó quá mới cho từng chi tiết một. Đây là những cái chi tiết nè. Nó khá là xuất sắc về cái màu sắc của nó đó. Cái màu của nó là gần như là hoàn hảo. Nếu mà nói về độ mới của nó, xe này thiếu cái thùng. Không, cái thùng là cái thùng đựng nó đó, tại nó quá mới mà. Hiện tại thì ở Sài Gòn thì là không có chiếc nào Nếu mà nói về ở Sài Gòn không có cái nào chất lượng như vậy thì không phải. Ở Sài Gòn rất nhiều xe đẹp. Nhưng mà đây là một trong những chiếc đẹp nhất ở đây. Đẹp nhất ở tại cà phê Công Minh này. Nếu mà có chiếc xe này thì về sở hữu của mình thì anh Thì nói chung là những cái dòng xe mà đã nói về dòng xe cổ điển là mình phải luôn sưu tầm nó. Nói chung là mình phải chịu khó đi rất là nhiều nơi để mình kiếm được những cái dòng xe này. Thì trong cái thời gian mà mình đi tìm kiếm á, thì mình có quyền chọn lựa và mình sẽ cố gắng chọn những cái sản phẩm là tốt và đẹp. Và nếu mà nói về mình đã chơi xe cổ là mình phải có một cái gì nó riêng biệt, chơi để cho người ta biết ba má mình giàu mà. ở đây thì thường thường là anh em mình hay tụ họp thứ bảy thôi đúng không anh? Nói chung ngày thứ bảy là cái ngày rất là nhiều anh em chơi xe cổ tới. Nó tại vì ngày thứ bảy nó thứ nhất là nhiều người được nghỉ ngơi, rồi riêng cái ngày thứ bảy thì ở chợ Công Minh này thì có một cái sân dành riêng cho anh em chơi. Thì một cái sân này có thể là tất cả các dòng xe như là những dòng xe mà trước năm 75 như là Mobilet nè, rồi Sát nè, rồi Velo Solex nè, rồi Vespa Yamaha hay là Vespa hay Lam. Nói chung là rất là nhiều cái nhóm chơi. Họ có thể tới đây họ uống ly cà phê, rồi thứ nhất là ngắm cái xe của mình, cái thứ hai nữa là cho người ta ngắm chiếc xe của mình và mình được ngắm những cái dòng xe khác. Nói chung đây là một cái sân chơi lớn cho tất cả, nói chung là từ nhiều lứa tuổi, có những cụ chào rồi có những người mới vừa vô chơi, thì nói chung tới đây để học hỏi và thưởng thức những cái nét đẹp của những dòng xe cổ điển. Nếu mà mình hình thành một cái chợ chơi xe đến đây tụ họp này thì có những khó khăn. Cái khó khăn mà lớn nhất để mà tới đây thì mình chưa có được những cái truyền thông rộng rãi, do cái sân chơi này nó cũng thật sự là cũng quá mới mẻ. Thì cũng nhờ mọi người chia sẻ dùm là đây là một cái sân chơi chợ đồ cổ
tuy là chợ đồ cổ nhưng mà nó rất là nhiều những cái chiếc xe cổ dành riêng cho ngày Chủ nhật, cho nên là cái điều khó khăn nhất là mình đang tìm những cái hướng mở ra để cho mọi người biết tới cái sân chơi này nhiều hơn. Đây. Đây là một trong những chiếc xe của dòng scooter. Theo báo của châu Âu thì nó là thuộc dạng King Coaster, là có nghĩa là vua của dòng coaster. Cũng có thể nói nó là một cái dòng xe rất là đặc biệt, do toàn thân nó bằng nhôm, toàn thân bằng nhôm, thì nó là những cái khối nhôm đúc và nó được liên kết bởi những cái con ốc này. Nó là rất nhiều bộ phận nó ráp lại, và gần như xe này không có mối hàn. Nó là một chiếc xe được sản xuất năm 1953 của Ý. Thì ở cái thời điểm mà năm 1953 thì nó được mệnh danh là vua leo dốc ở cái thời điểm đó. Tại vì với động cơ 125 hai máy, và đặc biệt của nó là 2 thì, cho nên cái độ lướt của nó rất là lớn vào cái thời điểm đó. Nói chung chiếc xe này nó cũng có duyên, nói chung nó tìm mình chứ mình không có tìm nó được. Tại nó là một trong những dòng xe mà khá đặc biệt và hiếm ở Việt Nam. Thì vô tình thì có cái người chủ xe này tới tìm mình để mua những cái linh kiện của những cái dòng xe cổ. Thì mình vô tình mình phát hiện là cái anh đó mới giữ 2 chiếc này và muốn nhượng lại cho mình. Thì nói chung trong cái việc mà chơi thì cũng có nhiều cái may mắn. Nếu mà nói giá chiếc xe này mình không thể tiết lộ được, là do cái người mua họ cũng sẵn sàng họ trả giá rất là cao, nhưng mà người không thích họ có thể không thích không mua nó được. Cho nên ở đây mới nói về cái giá thì nó gần như là không thể mà có thể nói ra được. Tại đó là sở thích của người mua thì và người chơi thì giá nó cao lắm. Tiếp theo đây là chiếc lam. Nó sản xuất năm 1957. Đó là một trong những chiếc lam khá đặc biệt, do cái đường nét của nó khá là uyển chuyển. Nếu mà nói về nét cổ điển của nó là một trong những cái xe là khá nổi tiếng ở dòng scooter. Thì đây là chiếc lam 150. Nó với số tay của nó là 4 số. Với cái đường nét và những cái dòng bánh như vậy thì nó hiện nay đang xài là dòng bánh 8 400. Công suất của nó là 2 thì, máy 2 thì ha. Thật ra là nếu mà nói về những cái cung đường mà đi phượt chơi với anh em thì nó cũng là một trong những cái xe rất là đáng được chú ý. Tại vì ở chợ mình nó cũng quy tụ nhiều anh em chơi xe bao nhiêu. Nói chung chợ thì bình thường ngày thứ Bảy thì quy tụ khá đông, do cái lượng người chơi xe cổ đến đây rất là đông. Thì chính vì cái nhiều chiếc xe cổ cho nên là cái người đến thưởng thức, và thậm chí là những anh em nào có những cái chiếc xe nào đẹp á, họ cũng đều có thể là đến đây để mà thưởng ngoạn. Đầy đủ nha. Ngọc Yên này mới quý nè. Đúng rồi. Em hết luôn. Này là gọi là Của Đức. ngồi lên á, nó ôm gần chi tiết, ôm dây. Chạy bảo vệ ai hầu giấy nè. Ngồi thử lên, em dễ quen. Hiệu xe này có luôn, em này luôn. Này 56 không thể có đề. Đây là 1954. Vậy đó tái rồi. Nó cũng hay lắm á. Cái này đề à? Thằng này đâu có đạp đâu. Biết bây giờ đạp coi. Chìa khóa luôn. Được ra lên. Đèn chìa khóa luôn hả? Rút ra tắt máy. Khi mà nó phải xài cái bình, cái dòng điện nó đi qua những cái cuộn dây đó, nó sản sinh ra hai cực 500, mà hai cực là hai cực dương. Mà khi hai cái dương mà nó gặp nhau thì nó đẩy nhau thì nó quay chậm hết. Rồi nếu âm với dương thì nó hút nhau, nhưng mà khi nó ra điện, nó ra hai cái điện dương hết, thì hai điện dương nó đẩy nhau thì nó quay thôi. Đó là chuyện bình thường, đó là nguyên lý của từ trường.
Nhưng mà nó muốn nói đến cái đời này mà nó đã có đề à. Bây giờ có nhiều cái xe nó lạ lắm đủ mà không ai biết có gì Thì luôn. thời đó là thằng Đức với thằng Ý nó đã nghĩ ra đây nó đi trước mình. Nó đồ. Nhìn rồi ADA luôn á. Có xăng Việt Nam hay chưa? Đồ má luôn đề luôn ta. Thôi rồi, thôi. Hơi nữa. Hơi chứ không hơi gì nào. Em ở khu á, ở trên người ta lái vậy, ở dưới là cũng đánh xích xe tăng. Nghĩa là khi nó nhập qua bên thị trường của Đức thì thằng Đức á, nó bắt thằng Ý á, phải cho nó từ 30 đến 40% nội địa hóa. Lý do thứ nhất á, là để dân Đức có việc làm. Thứ hai là giá thành sản phẩm nó sẽ xuống. Và thứ ba là dân Đức có thể mua được. Cho nên ở trong đây nó có 30 đến 40%. Nhưng mà cái này nếu vậy là gốc Ý chẳng biết chứ không phải là gốc Đức. Dĩ nhiên là của Ý. Ý khi mà nó qua thị trường Đức, thằng Đức nó bắt thằng Ý phải vậy. Đó cho nên mà chính phủ nó rất là khôn á. Nên dân nó có việc làm. Thủ tục nó mua rất là dễ. Mà giá thành nó rẻ. Nhưng mà xe này giờ mình mà có vấn đề thì có đầu sửa không? Có đầu vô. Hỏi chứ bất cứ cái gì Việt Nam. chỉ cần độ thôi vậy. không phải bây giờ không phải thế giới nó phẳng rồi enter một cái nó gửi về không phải như hồi xưa đâu. Nó đi ngồi xuống được rồi đi ngồi xuống được ốm dây ốm Nhưng mà thằng này là nó là buộc nó trừ tiếp hai máy của nó, hai một con một con hai bốn ba. Cái thằng này nó là một trong những quyền tại CV đó rồi nó là xe cộ, nó đạp từ trước nè, không có đạp từ sau, nó đạp từ trước không có đạp từ sau. Cứng ông giá thử là thấy ok rồi. Về luôn đúng rồi. Về lại thấy 5 phút đây nữa. Thôi thôi nữa.